Đất nước Hà Lan có vẻ như đã quá nổi tiếng trong mắt người Việt Nam rồi ha. Từ cô gái Hà Lan cho đến cối xay gió và cả hoa tulip nữa. Tuy nhiên, liệu những thứ đó có thật hay không, hay chỉ có trên tivi mà thôi? Ok, còn bây giờ thì mình sẽ lên đường đến Hà Lan để kiểm chứng nha. Thật sự là khá là hồi hộp luôn, vì lần đầu tiên mình đến quê hương của con gái bà Lan, cháu ông họ. Bây giờ thì mình sẽ đi tàu từ nước Bỉ sang Hà Lan nha. Hành trình này sẽ tốn khoảng 2 tiếng. Không biết Hà Lan sẽ có gì đây? Vừa bước chân đến Hà Lan thì mọi thứ có vẻ như không giống như mình nghĩ. Không phải là một đồng cỏ xanh mướt với một đàn bò để gặm cỏ, mà là những tòa nhà cao tầng nó nhấp nhô khá là lạ. Bây giờ mình thử vào sâu hơn nữa xem sao. Trời ơi, oh my god, cái gì đây? Ở đây bán xe đạp hả? Trời ơi, nhiều cực kỳ luôn á, có thể nói là một cái nhà kho á mọi người. Lần đầu tiên trong cuộc đời của mình á, thấy người ta bỏ cái xe đạp mà 2 tầng luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt tàu về trung tâm xem sao. Tại vì ở đây chỉ là ngoài rìa thôi. Vừa ra khỏi ga tàu thôi là đập vào mắt của mình một đống loại xe đạp quái lạ, kiểu dáng tùm lum tùm la luôn. Trời ơi, độc lạ Bình Dương. Cái gì mà xe đạp chở hàng, rồi xe đạp giống ô tô, đủ thể loại luôn á. Một nơi như thế này mà có tồn tại hả trời? Còn phía bên trong đây thì tiếp tục là một đống xe đạp nữa. Người ta hay gọi là sốc văn hóa, thì đúng đây là sốc văn hóa luôn. Trời ơi. Còn phía ngoài đường này thì cũng má ơi không kém luôn á. Tóm cái vái lại á là xe đạp còn nhiều hơn xe máy, còn nhiều hơn xe ô tô nữa. Còn mọi người chạy tùm lum tùm la kìa, không có ai đi bộ luôn á. What? Đèn đỏ dành riêng cho xe đạp, lần đầu tiên trong cuộc đời mình thấy luôn á. Khi mà đèn vừa xanh một phát thì mọi người băng qua đường cả đống luôn. Ngoài xe đạp ra thì mình thấy người đi bộ cũng đông lắm. Mấy cái biển báo trên đường thì nó lạ lắm, cấm đậu xe đạp các kiểu. Mà sao đường xá ở đây nó tùm lum vậy ta? Oh my god, sorry. À, cái đường màu đỏ chính là đường xe đạp. Ở đây mới là vỉa hè. Tại vì đây là lần đầu tiên mình thấy đường xe đạp nó bự đến như vậy luôn. Nếu người đi bộ muốn băng qua đường phải bấm cái nút này để xin nha. Nó kêu cạch cạch là mình có thể qua được. Ok, bây giờ mình sẽ ăn tối nha mọi người. Nhìn trời như thế này thật ra là tối rồi á. Mình sẽ ăn món đầu tiên khi đến Hà Lan. Mình nghe nói là người Hà Lan rất thích ăn cá, nên quyết định là gọi ra một cái dĩa cá ăn thử nha. Hiện tại là mình gần như là chai sạn khi mua một món giá cao ở châu Âu. Nhưng khi mà nhìn cái dĩa này nè, giá 630k thì mình muốn nhảy dựng lên luôn á. Má ơi, có chút xíu mà giá 630. Ok, thử xem nó có đắt có sắc ra miếng hay không. Má ơi, nó mặn, rất hơi nhiều muối nha. Bây giờ chúng ta đến món chính nha. Mình thấy mọi người ăn là phải nặn một tí chanh vào con cá. Sau đó sử dụng bộ dao nĩa này cắt như là một quý sư tộc. Nhìn y như là cá lóc vậy á, nhưng mà theo như mình thấy là cá tuyết nha. Nên giá nó cao rồi, đúng rồi. Trời má ơi, nó ngon. Khác một trời một vực luôn á mọi người. Cá này là sẽ tẩm một tí bột, sau đó đem chiên giòn lên. Ăn thơm cực kỳ luôn và không hề mặn nha. 9 điểm. Lạnh quá. Hà Lan bị cái gì mà lạnh cực kỳ luôn á mọi người. Gió hỏi du. À đúng rồi, gần biển á mọi người ơi. Đó là lý do vì sao người ta lại ăn cá nhiều. Đó, chỉ đơn giản như vậy thôi. Cá kèm khoai tây. Nói chung là khoai tây hơi mặn nhưng mà cá rất là ngon luôn. Xin lỗi tiệm nha. Tính chơi là quán này dở nhưng mà ngon á. Hồi đó đến giờ mình cứ nghĩ người phương Tây ít ăn rau, nhưng không. Cái dĩa này rau cả đống luôn. Cái vị gì vậy? Nó kiểu nó trộn tùm lum tùm la, y như có lá bùn xích vậy á. Không được nhã. Nhã là chủ quán thấy. Vác rượu ra dí. À, nó hôi là do cái này á mọi người. Củ hành gì mà nó ngâm chua ngọt. Và như vậy thì mình đã có một bữa tối đầu tiên tại Hà Lan. Còn đây là khu phố nơi mà mình thuê phòng nè. Cái khu mình ở á, công nhận đã ghê ha. Mấy cái nhà thì nó giống y và nó san sát nhau. Nhìn chỗ nào cũng có thể chụp ảnh được hết á. Nhưng mà trời lạnh quá, nó gió khủng khiếp luôn á. Ok, thì đây là chỗ ở của mình nha. Không phải là khách sạn mà là nhà dân luôn. Mình thuê vô ở chung thôi. Nếu mọi người muốn biết kiến trúc cơ bản của một ngôi nhà ở Hà Lan thì chính là đây. Nhà của ngoại treo nhiều tranh ghê luôn. Còn phía bên này là chỗ ở của mình. Nhìn cái phòng của mình nó rất là hoa hòe luôn. Đây chính xác là gu của người lớn tuổi nha. Vì chủ nhà của mình là ngoại á, 67 tuổi rồi.
Và ở đây mình thấy có 2 con bò sữa nè. Đúng là xứ sở của cô gái Hà Lan có khác ha. Mình mới ra ngồi có một chút thôi, tưởng đâu chiêu, ai ngờ nó lạnh quá nên thôi mặc một mớ quần áo vô luôn. Ok, như này thì ấm rồi. Xin trân trọng giới thiệu đến các bạn, đây là chiến hữu mới của mình. Có thể nói là đi bộ dễ bị người ta đụng lắm, nên mình quyết định là đi xe đạp để đụng người ta nha. Chiếc này thì nhìn nó cũng không có gì đặc biệt hết á. Và giá của nó là 13 euro cho một ngày nha. Điểm ăn tiền duy nhất của nó là một cái kèn chạy bằng cơm, kêu rất là lật luôn. Mình đặt tên cho nó là Jack nha. Hello Jack, chúc bạn một ngày vui. Ok, bây giờ mình sẽ tìm chỗ đậu cho nó nha. Nói chung xe đạp ở đây người dân chạy như là xe máy ở Việt Nam vậy á. Chỗ đậu thì hơi bị chất lượng luôn nè. Sau đó thì mình phải khóa là thật là kỹ luôn nha. Nếu các bạn nghĩ rằng đây là châu Âu sẽ không bị mắc xe thì nhầm to. Ở đây người ta ăn cắp xe đạp như là cơm bữa vậy á. Chứ khóa không kỹ là mắc xe á, là mình đền bệnh luôn á. Ngay cả cái xe hàng xóm kế bên của mình cũng phải khóa 2 đầu luôn nè. Ok, bây giờ thì mình sẽ tranh thủ đi ngủ để ngày mai còn dậy sớm để đi chơi nguyên ngày luôn. Đúng. Đây là một buổi sáng bình thường ở Hà Lan cho đến khi có sự xuất hiện của mình. Hello, good morning. Còn bây giờ thì tạm biệt ngoại và đi chơi với Jack thôi. Good morning, hello. Mọi người nhìn mình chạy xe chiêu chiêu vậy thôi chứ thật sự lạnh lắm nha. Mà cái câu nói hôm qua không biết có điềm hay không nữa, nên mình quyết định là đi xe đạp để đụng người ta nha. Bây giờ thì nó ứng nghiệm ngay lập tức luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi kiếm chỗ đậu cho thằng em Jack của mình nha. Ủa, hết chỗ rồi. Do cái chỗ này là hoàn toàn miễn phí nên người ta cạnh tranh hơi nhiều. Ok, thì cuối cùng mình cũng kiếm được chỗ trống nha. Không phải đậu vậy thôi là xong đâu, còn phải khóa lại cẩn thận nữa, giống hệt như hôm qua luôn. Rồi, ở yên đây nha Jack. Bây giờ mình đi chơi nha, bỏ nó lại đây. What the, xe đạp có ghế để ngồi luôn, làm như xe ô tô vậy á. Độc lạ bình bông. Trời ơi, cái quái gì vậy? Đúng là ở vương quốc xe đạp thì xe ô tô nó cũng nhỏ đến bất ngờ luôn á. Chỉ có một ghế duy nhất thôi. Và mình phát hiện ra không chỉ xe đạp khóa bánh đâu, xe ô tô cũng khóa bánh luôn. Chắc là xe này nhỏ dễ ăn cắp nha, kiểu như nhẹ dễ đẩy. Bây giờ mình chuẩn bị đi đến một cái chỗ rất là thú vị luôn. Thì trước khi đến chỗ đó thì mình sẽ điều tra xem là người Hà Lan buổi sáng ăn cái gì. Cái tiệm này thì kế bên trạm tàu nè. Mình thấy mọi người vô ăn sáng nhiều á, nên vô ăn thử xem sao. One automator please. Yeah, thank you. Sau khoảng 20 phút thì món automator của mình đã ra nha. Nghe tên thì ngầu như vậy thôi, thật ra nó là món bánh mì ốp la. Ở dưới thì lớp thịt nguội, dưới nữa thì là lớp bánh mì. Ở đây có 2 cái hũ tiêu và muối, mình bắt trước mình rải thử xem sao. Còn muỗng nĩa thì sao? Trời má ơi, con dao này là dao sát thủ hả? Kỹ thuật dùng dao nĩa hơi lỏ, mong các bạn thông cảm. Y như là mấy ông Tây mà qua Việt Nam ăn đũa vậy đó. Bây giờ là mình sẽ ăn thử từng cái. Tiếp theo là thịt nguội, hơi ngán nha. Và cuối cùng là bánh mì. Bánh mì nó cứng và nó kiểu nó có cái hạt hạt gì trong đó nữa. Ăn rất là khô. Trong dĩa của mình có thêm một cái gì nữa lạ lắm nè. À, cái này là bơ nha mọi người. Mình đánh giá là dễ ăn, không khác gì bánh mì ốp la ở Việt Nam vậy á. Má ơi nhiều quá, thật sự là nó nhiều cực kỳ luôn á. Đã vậy còn có thêm hũ bơ nhỏ đây nữa. Quá nhiều chất đạm, quá nhiều protein. Mình nghĩ họ ăn sáng như thế này để có sức chạy xe đạp ngoài kia nha. Ngày nào thì cũng phải chạy xe đạp hết á. Ok, bây giờ thì để thằng Jack ở lại đây. Còn mình thì sẽ đi chơi nha. Mình sẽ bắt chiếc xe bus này để đi đến vườn hoa tulip. Ồ, tưởng nó là Hà Lan đi xe đạp nhiều, nhưng mà ở trên xe bus cũng rất là đông người luôn. Không biết hoa tulip sẽ trông như thế nào đây. Wow, không thấy gì cả. Không có hoa tulip nào. À, hình như mới là ở bên ngoài thôi. Bây giờ thì mình sẽ tiến vào trong. Và còn phải tốn tiền vé nữa chứ đâu có dễ ăn như vậy. Yeah, nó đây rồi. Vô đây có vẻ như là mình thấy là người nhiều hơn hoa. Dù là chính phủ Hà Lan á, mỗi năm là trồng khoảng 7 triệu hoa để dành cho người dân ngắm. Thật sự mà nói thì mà nãy giờ mình nghe tiếng Hàn không à. Mình tưởng mình đang ở Hàn Quốc chứ không phải là Hà Lan đâu.
Hồi đó đến giờ á, mình cứ nghĩ là bên Hà Lan á sẽ nguyên một cánh đồng hoa bạt ngàn để dành mình ngắm luôn, nhưng không. Ở đây là bên trên là một đám cây, ở bên dưới là hoa tulip từng khóm từng khóm từng khóm. Đã vậy còn không được vô á nha, có nhăn bị sợi dây luôn, vô một phát là mình đánh giá thì hoa tulip nó chỉ đẹp đẹp lạ lạ thôi, chứ cái mùi nó không thơm cho lắm. Mùi nó mà kiểu như mấy cái hoa sữa trắng vậy á, nó vừa thơm thơm mà nó vừa hôi hôi sao á. Ai từng ngửi cái mùi này rồi thì cho mình biết nha. Càng về trưa thì mình càng thấy nóng hơn, nên đó là lý do vì sao vườn hoa này lại nằm trong một cái khu rừng. Còn bên đây thì mình thấy người ta bán hạt giống nè. Ồ, thì ra đây là củ hoa tulip. Một cái túi như thế này là 10 euro. Nhìn cái củ hoa tulip này nè mọi người, y như củ hành vậy á. Và mình lại nhớ đến một câu chuyện rất là lâu rồi. Lúc đó người ta đầu tư củ hoa tulip y như là cổ phiếu bây giờ vậy á. Đặc biệt là loại sọc, giá một củ lúc đó là bằng một căn nhà luôn á. Thật ra thì không phải mua để trồng đâu, mà là mua về để bán kiếm lời. Và sau này củ hoa tulip nó ngày càng nhiều á, thì nó bị trượt giá không phanh. Có thể nói là củ hoa tulip là một cái cú nổ bong bóng kinh tế đầu tiên trên thế giới á. Còn ở đây thì mình thấy mọi người làm cái gì vậy ta? Mình vào xem thử thì thấy họ bán các loại hạt giống, giá hơi bị cao luôn, nhưng mà chắc kèo là không bằng mấy trăm năm trước rồi. Trời ơi, cái gì đây? Lại tiếp tục là một bất ngờ khác nữa. Đang ở Hà Lan mà mình cứ tưởng đâu Nhật Bản. Hoa đào trắng rợp trời luôn, quá đã. Nhìn thì như là cái hoa giấy ở Việt Nam vậy á, không có mùi gì hết á. Công nhận là cái chỗ này đầu tư thật sự. Mà cái vườn hoa này đầu tư rất là bài bản luôn nha. Tại vì kế bên cái chỗ này có một chỗ cho du khách thuê xe đạp để chạy vòng vòng tham quan. Và đây là cái xe mình vừa thuê được. Tóm lại, mình đã phải gọi Jack thuê xe khác. Mình tạm đặt tên cho nó là Peter nha. Hello Peter, chúc bạn một ngày vui. Thật sự là ở Hà Lan này có nhiều cái mình hết hồn luôn á. Nghĩ sao mà cái đường dành riêng cho xe đạp mà nó lại bự đến như vậy. Còn khi mà mình muốn rẽ trái rẽ phải thì mình phải đưa cái tay ra xi nhanh chạy bằng cơm cho nó đúng luật nha. Ở đây mình thấy người ta còn bố trí sẵn cái ống bơm nữa, quá chu đáo. Thật sự là không có gì để chơi luôn. Theo như mình biết ngày xưa là xe đạp chạy chung với xe ô tô này nọ luôn, nhưng mà kiểu nó dễ tai nạn này nọ quá, thì sau này chính phủ xây hẳn đường dành riêng cho xe đạp luôn. Wow. Còn khi mà mình băng qua mấy giao lộ á, thì mình xuống xe dắt bộ để xin nha. Có vẻ trên tivi không lừa chúng ta. Đúng thiệt là ở Hà Lan có một cánh đồng hoa tulip. Trời ơi, nó bạt ngàn luôn. Dù hoa tulip ban đầu có nguồn gốc từ Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng mà giờ khi mà nhắc đến hoa này thì người ta sẽ nghĩ đến Hà Lan. Những chỗ như thế này thì người ta trồng để bán nha, nên rất là nhiều và bạt ngàn luôn. Ok, thì mục tiêu đầu tiên đã xong. Mọi người nhớ xem hết video để được thấy hai cái tiếp theo nha. Và có những trải nghiệm khủng khiếp đến mức mà mình chưa bao giờ nghĩ tới luôn á. Gì đây? Oh my god, oh my god, oh my god. Mình mắc ít nhất là phải 10 tô cơm để chạy vòng quanh cái chỗ này. Rồi, bây giờ thì tạm biệt Peter. Mình về với Jack đây. Thằng khứa này nặng quá. Về với Jack đi, xe Jack chạy ngon hơn. Tạm biệt Peter, đây là lần cuối chúng ta gặp nhau. Dù là cái đích của bạn hơi bị ghẻ chút xíu, nhưng mà tôi rất là yêu bạn. Bye bye. Rồi sau đó thì mình bắt tàu điện để đi về cho nó lẹ nha. Nói chung muốn đi được cái này thì chỉ cần một cái vé thôi là có thể đi xe bus và cả tàu điện nữa. Còn cái giá thì như sau. Mỗi ngày 690.000, 10 ngày 6 triệu 9, có nghĩa là một tháng. Wow, 20 mấy triệu. Thôi, cho tôi về Việt Nam đi. Đến bây giờ thì mình đã hiểu vì sao người ta đi xe đạp nhiều. Có hỏi chính sách thì để khuyến khích người ta đi xe đạp á mọi người. Đúng. Đi bộ một hồi á thì mình lại nghe mắc tè vào phía bên kia của nhà vệ sinh, thì mình biết chắc chắn là chuẩn bị mất tiền nữa rồi. Nhưng mà mình thấy nhà vệ sinh giá chỉ có 0,50 euro thôi. Thật sự là rẻ hơn nhiều nước luôn. Cũng gọi là hơi ấm lòng. Rồi sau khi nhẹ người hơn thì mình sẽ dắt mọi người ra biển nha. Ủa? Đây rồi, biển đây rồi. Cuối cùng cũng tới. Lần đầu tiên mình thấy biển ở châu Âu luôn mọi người. Nhìn nó khá là giống Vũng Tàu luôn á, nước cũng đen đen.
Vừa xuống đây thì mình thấy dưới đây nó hấp cực kỳ luôn mọi người. Tại phía trên kia có vẻ như là một con đê á. Theo như mình mới biết luôn á, là Hà Lan hấp hơn mực nước biển nha mọi người. Chưa hết đâu, săn bay cũng hấp hơn mực nước biển luôn. Có nghĩa là nếu không có những con đê như thế này á, là Hà Lan đang ngập trong nước biển luôn á. Wow. Người ta hay nói á, là đi biển phải ăn hải sản. Đó, cái tiệm này nhìn có vẻ uy tín á. Bây giờ chúng ta sẽ thử xem là người Hà Lan ở biển họ sẽ ăn hải sản gì nha. Lúc nào cũng vậy, mỗi lần cầm menu lên là mình muốn nhảy dựng luôn. Order please. One seabass fillet. Seabass. Yes, thank you. À Văn, đây là cái dĩa cá của mình, cá vượt. Cái họ đem áp chảo lên, 2 cọng cải, một ít mayonnaise. Xong, 600 mấy chục ngàn. Oh my god, với số tiền này mình dẫn cả gia đình mình đi ăn lẩu còn được nữa. Giá đồ ăn ở Hà Lan đắt thật sự. Đầu tiên là bắt chước người ta, cầm miếng chanh lên nặn vào. Rồi bây giờ thử xem đắt có sắc ra miếng hay không. Wow, mình thấy có cả khói trên đây nữa. Nóng hổi vừa ăn. Nó giống y như là cá biển mà mẹ mình chiên vậy á. Cái này mà có thêm một chén nước mắm nữa thì thôi rồi, lợm ơi luôn rồi. Có vẻ như người Hà Lan thích sự đậm đà nguyên bản. Ở dưới đây họ có dấu rong biển nữa nè, xanh lè luôn. Y như là rong biển nấu chè vậy á, nhưng mà nó đậm đà. Tại vì nước ngọt của cá nó tiết vào. Cái rong biển này ngon hơn con cá luôn ta. Wow. Nếu mà không bàn đến giá cao á, thì đây là một món ăn được ở Hà Lan nha mọi người. À quên, còn cái này chưa chấm nữa. Chấm mayonnaise ăn ngon hơn. Tưởng không cuốn, nhưng mà cuốn không tưởng mọi người. Sạch dễ luôn. Thank you. Ok thì no nơi cái bụng rồi. Bây giờ mình sẽ tranh thủ dạo biển luôn nha. Wow, ở trong bờ đã lạnh rồi. Ra đây lạnh cực kỳ luôn, tại vì gió nhiều lắm. Bởi người ta mới nói là Hà Lan là xứ sở của cối xay gió đúng luôn. Và có một điều thú vị là phía bên kia biên giới chính là nước Anh nha mọi người. Đã chưa ta? Bây giờ là mình bơi một phát là mình sẽ đóng băng. Có hỏi các bạn nghĩ bây giờ là khoảng 5 đến 6 giờ chiều, nhưng không đâu. Bây giờ là 9 giờ tối nha. Thời gian vào tháng 4 và tháng 5 ở châu Âu nó ngộ lắm. Bởi vậy nên bây giờ mọi người vẫn chiêu chiêu ở bãi biển nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt một chuyến tàu đêm về nhà nha. Mình lo cho thằng Jack quá, không biết bây giờ nó như thế nào rồi. Thật sự là mình đã có một kỷ niệm rất là vui với nó. Nó đâu rồi, nó đâu rồi? Ồ, vẫn còn. Hiện tại là nó đang bị nhốt tứ phía luôn nha. Giờ không biết làm sao đem ra luôn nè. Để tôi cứu bạn ra. Sau khi mình cứu nó ra thì chắc hẳn là phải dọn xe lại như cũ ha. Ok, bây giờ về thôi Jack ơi. Bạn và tôi hôm nay nhé, mãi mãi bên nhau. Tuyệt vời. Cuối cùng cũng về tới nhà. Hôm nay là ngày thứ 2 ở Hà Lan nha. Hiện tại mình đang ở trong một cái bến tàu đông đúc. Và mình tò mò xem là buổi sáng người dân ở đây khi đi làm á, họ gấp cực kỳ gấp luôn. Thì họ sẽ ăn sáng cái gì nha. Nhìn sơ qua thì mọi người ăn sáng rất là đơn giản luôn. Một cái bánh mì và một ly cà phê nha. Và khi vào trong thì mình thấy khu vực này y như là buffet vậy á. Thì đúng như vậy thiệt. Mình thích ăn cái gì á thì mình chỉ việc gấp vào. Còn đây là cái món canh gì mà nó xanh xanh ngộ quá ta. Ok, mình quyết định là ăn thử luôn. Check for me sir. Nói chung là ổng nhìn số lượng mình lấy rồi tính tiền thôi. Cũng khá là đơn giản. Cái này là súp bí ngòi nha. Nghe bí ngòi vậy chứ thật ra là rất nhiều loại topping khác nhau. Như tỏi tây, khoai tây, húng quế, rồi cặn tây cái kiểu trộn với nhau nên nó ra xanh lè như thế này nè. Ăn nó lợ lợ sao á mọi người. Nói chung là cũng được, nhưng mà nó ngộ ngộ lắm. Còn đây á, là bánh Kit Loren. Ăn giống như là cái trứng chiên hành ở nhà mẹ mình hay làm vậy á. Tại vì thành phần của nó là có phô mai, thịt xông khói, rồi trứng kem sữa này nọ. Ăn cái này được nhất nha. Nhưng mà ở đây cần phải có tô cơm nha. Tại ăn nó giống trứng chiên quá, ăn không nghe hơi kỳ kỳ. Dù cái canh không hợp khẩu vị cho lắm, nhưng mà mình đã hoàn thành được một trong những món mà người Hà Lan thường hay ăn sáng. Mấy ngày qua thì mình đi qua con đường này hoài à. Và mình phát hiện ra những chiếc xe đạp như thế này nè, nó nằm lăn lóc ở đây mãi luôn á.
Mình nghĩ là người ta đã bỏ rồi, nhưng người ta không muốn dục cái bự ve chai. Ví dụ như nhà nước tính thêm thuế xử lý mấy cái xe bỏ đi á, nên người ta quyết định là dục luôn. Nhưng rất tiếc là mấy cái xe này khóa là rồi nên mình không có xài được nha. Chứ không là bye bye Jack, tôi lấy xe miễn phí ở đây. Mà sao nước Hà Lan này tinh tế dữ vậy trời. Mình để ý là mấy cái trạm tàu điện như thế này nè là luôn có một cái rãnh y như là rãnh thoát nước vậy á. Nhưng không, cái này là dành cho xe đạp để dành họ đẩy lên xuống nha. Đỉnh thật sự. Vẫn là câu nói cũ, thật sự là mình đã chai sạn thì thấy những cái giá cao ở châu Âu rồi. Nhưng mà đến Hà Lan này thì không. Bây giờ mình muốn đi xa đúng không? Phải mua một cái vé khác. Oh my god, giá 54 euro một ngày. Bây giờ thì mình đang đợi một cái tàu đến làng Gyeohun nha mọi người. Ở chỗ đó nghe nói rất là tuyệt vời luôn. Nhưng mà cư dân ở đó thì không. Tại vì đi du lịch mà, mình đi đến chỗ người ta thấy buồn chán nhất. Còn người ta ở đó thì nhận tiền của mình để dành có tiền đi đến chỗ buồn chán khác của người khác. Thật ra thì mình vẫn có thể đem xe đạp theo được, nhưng mà tiền vé sẽ mắc hơn nha. Nên rất tiếc ở nhà đi dắt. Chứ ở trên tàu này mình thấy mọi người đem xe đạp lên thoải mái nè. Xe đạp lắp ráp này nọ. Họ còn đem cả chó lên luôn nha. Wow. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi đến ngôi làng mà không có xe ô tô. Người ta phải di chuyển bằng thuyền. Nghe khá là hấp dẫn đúng không? Nhưng hình như mình bị lạc rồi mọi người ơi. Rồi tôi là ai? Đây là đâu? Sau một hồi loay hoay thì mình phát hiện ra là phải bắt xe bus để đi tiếp nha. Tàu điện không đi tới được. Chạy tới đoạn này thì mình phát hiện ra một đống bò sữa luôn. Có vẻ như là tivi không lừa chúng ta. Và sau khi đi ngày càng xa hơn thì khách khứa ngày càng ít. Sắp tới rồi. Cuối cùng thì đã tới. Nơi này được gọi là làng Gyeohun. Một nơi mà chỉ có tàu thuyền và tàu thuyền, chứ không có giống như trung tâm là quá nhiều xe đạp đâu nha. À mà mình thấy hình như nó trái ngược luôn á. Thay vì xe đạp thì ở đây quá trời thuyền luôn. Nhiều cực kỳ. Ơi người ta nói làng này không có ô tô chứ có 2 chiếc đang đậu với lại một xe máy cẩu đang cẩu gì kìa. Xạo rồi. Lần này là bắt quả tang nha. Cái này là cái gì? Cái này là cái gì? À cái đó là mình giỡn thôi. Chứ mình ngày càng đi vào trong á thì thấy mọi người di chuyển bằng thuyền rất là nhiều luôn. Qua lại tấp nập này nọ. Mình để ý là mấy con đường nó khá là nhỏ. Và cây cầu cũng vậy. Nên xe lớn là không vào được. Nên chủ yếu là xe đạp và tàu thuyền thôi ha. Nếu ở nơi khác thì người ta sẽ đòi sắm xe mới. Còn ở làng này thì người ta sẽ đòi sắm thuyền mới nha. Bây giờ không biết làm sao qua bên kia luôn á. Tại vì mỗi căn nhà nó sẽ nằm trên một cái đảo nhỏ. Người ta sẽ đóng mấy cọc gỗ xuống cho cứng. Sau đó cứng rồi thì mình sẽ xây nhà lên. Mình thật sự là nể luôn á. Tại vì ở đây là đầm lầy, không phù hợp để xây nhà luôn mà người ta vẫn có thể ở được. Mà chắc chắn là phải lì rồi. Tại vì Hà Lan thấp hơn mực nước biển mà. Không lì là bây giờ là họ bơi như cá từ lâu rồi. Cái con đường mà mình đang đi hiện tại á, là cái con đường của trục đảo chính thôi. Chứ ở đây á, là hàng trăm hàng ngàn cái đảo được nối nhau bằng hàng trăm hàng ngàn cây cầu. Tuy nhiên mình thấy có nhiều đảo nó ở xa, không có cầu và rất là biệt lập luôn. Nhưng mà người ta vẫn cứ là sống bình thường. Nếu mọi người hỏi là người dân sống trên đảo á, biệt lập như thế này thì nhận hàng nhận hư như thế nào, thì họ treo một đống cái hùng như thế này. Mới đầu mình nhìn mình tưởng là hùng rác chứ. Nhưng mà họ có ghi chữ nè, đừng có quăng rác vào đây. Đi bộ hồi nãy giờ thì cũng đói bụng. Tới lúc nghiên cứu gọi là món ăn của ngôi làng này rồi mọi người. Xem người ta ăn uống như thế nào ha. Không biết bằng một thế lực nào đó mình nhìn thấy ổ bánh mì này y hệt ổ bánh mì Việt Nam luôn. Cái mình chọn xong mình phát hiện ra thịt trong đây là thịt sống. Oh my god. Theo như đầu bếp nói á, thì món này là đặc sản của Hà Lan nha. Có vài cái trứng luộc. Còn cái đỏ đỏ này là thịt bò nha. Ngoài ra còn có hành tây. Trời ơi sao họ có thể ăn sống được ta. Nhưng mà biết đâu ngon mọi người. Ây da, cái vỏ bánh mì á y như là vỏ bánh mì Việt Nam vậy á, giòn rụm luôn. Còn bên trong á thì cái đỏ đỏ ăn y như là ba tê vậy á, nhưng mà nó cứ sền sệt tanh tanh. Ok thử lại xem, dù sao cũng là đặc sản Hà Lan mà. Thôi xin lỗi nước Hà Lan. Bữa ăn đến đây là kết thúc. Ớn quá. Đi đến đây á, thì mình thấy một cái phong cách khá là giống Nhật Bản luôn. Hai con bé là Lucy và Iris nó làm mấy vòng tay rồi nè. Nó nói là nếu muốn lấy vòng tay nào thì chỉ việc bỏ 2 euro vào hộp. Mình lượm cái vòng có cái ngôi sao nha. Mua về tặng cho con mèo nhà mình nha. Các bạn có thể nhìn hình. Đẹp phết.
Nhà hai bé ở trong đây nha, mới chút xíu đã biết đen vòng để dành kiếm tiền chơi game rồi. Lay mạnh. Ủa? Ở đây thì mình tiếp tục thấy thêm một cây hoa đào nữa. Đẹp cực kỳ luôn, mình tưởng mình đang ở Nhật Bản chứ. Có lẽ đây là đào Nhật nè. Bông hoa của nó bự cực kỳ luôn, nhìn y như là hoa giấy vậy á. 10 điểm. Ơi, nhà này có chó dưỡng. Nãy giờ mình đi bộ trên đường thấy người ta huê huyền, người ta chạy ầm ầm luôn. Mà hình như chạy khó lắm hay sao mà người ta đụng quá trời đụng luôn nè. Vì quá tò mò nên bây giờ mình nghiên cứu hơi thử xem sao nha. Sau một hồi xem xét thì mình quyết định là huê chiếc thuyền này nha mọi người. Mình lại tiếp tục có bạn đồng hành nha. Mình đặt tên cho nó là Joseph. Hello Joseph. Chúc bạn một ngày vui. Ok. Ồ, cái tàu này là tàu điện nha, lái cũng dễ. Tóm lại cái này giống lái ô tô á mọi người. Đánh vô lăng phải nhiều thì nó mới đi nha, đánh ít nó không có đi. 36 euro một tiếng. Một tiếng thôi nha, chứ không phải là một ngày nha. Thì ra là cuộc sống của người dân là như thế này á. Kiểu như là họ sẽ đi những con thuyền như thế này. Họ lái qua nhà hàng xóm rồi ăn đám giỗ, đám cưới nhau. Còn cái cầu này thì ơi, oh my god, cái quái gì vậy? Cái này mà chiều cao mình thêm một tí nữa là đang sức rồi. Khi mà mình lái lâu hơn thì mình phát hiện là đã ra hồ lớn nha. Ở đây thì có nhiều ngôi nhà nó biệt lập cực kỳ luôn á. Nói chung thì mình đánh giá trải nghiệm này là 10 điểm. Còn bây giờ thì trở về thôi. Nhưng không phải là về nhà nha, mà là về nhà vệ sinh. Ăn cái bánh mì hồi nãy nó chục bụng quá. Chịu luôn. Sau khi mà nói chuyện với nhà vệ sinh xong á, thì mình qua đây thấy được một cái rất là lạ luôn. Mọi người lại quẹt thẻ, sau đó chọn một cái yêu thích. Mỗi hàng sẽ có chỗ quẹt thẻ. Mình cũng đú chen thử quẹt thẻ xem sao. Sau khi mà nó trừ tiền xong thì mình sẽ được phép mở một cái nha. Rồi ví dụ như mình mở cái trên thử xem. Không cho nha. Ôi chà, bánh nóng hổi luôn. Tại vì mình thấy ông đầu bếp bên trong đó, ông review liên tục luôn. Chứ không phải là máy bán hàng tự động nha. Cái này là máy bán hàng tự động chạy bằng cơm. Thịt bò trộn với lại một số cái khoai tây rồi các kiểu á. Ăn được nha. Cứ không phải thịt bò sống là ok. Ngon nha. Càng ở Hà Lan lâu á thì thật sự mình thấy đất nước này ngày càng thú vị hơn mình nghĩ. Ví dụ như đây là nhà ga trung tâm nè. Chỗ này được đứng trên 8.600 cọc gỗ. Tại vì nó gần mép nước á, nên cái nền đất rất là yếu luôn. Không có cọc gỗ là nó sẽ bị nghiêng và nó bị lún xuống liền luôn á. Thật ra như vậy cũng hồn thôi. Mình sẽ dắt các bạn đến nơi mà có nhiều cọc gỗ hơn nữa nha. Nơi mà có nhiều cọc gỗ nhất không gì khác đó chính là nguyên cái thủ đô Amsterdam này. Có 12 triệu cọc gỗ được đóng xuống đất. Nên người ta hay nói là thủ đô này như là một khu rừng lộn ngược vậy á mọi người. Trung bình mỗi căn nhà ở đây có vài chục đến vài trăm cọc gỗ. Cái này là mình mới đọc chứ mình cũng đâu có biết đâu. Ghê thật sự luôn mọi người. Và có một số căn nhà ở đây mình thấy á, là nó bị nghiêng nha. Nên khả năng trong tương lai á, một số căn nhà nó sẽ bị ngã hoặc là bị chìm nha. Nhìn một nơi mượt như thế này thì đâu có ai nghĩ hồi xưa từng là đầm lầy đâu. Đúng. Còn bây giờ thì mình sẽ ghé cửa hàng tiện lợi này để dành mua sữa và phô mai nha. Thì ai cũng biết là Hà Lan nó quá nổi tiếng với mấy cái này rồi ha. Trong đây thì mình thấy cái gì cũng có hết á. Từ rau củ cho đến bánh mì này nọ. Phía bên này thì mình thấy là phô mai nè. Ok, mình quyết định là lụm cái này nha. Có lẽ là ngon. Đi bộ qua bên đây thì đập vào mắt của mình là một đống sữa luôn. Bây giờ thì mình lụm đại hộp này luôn. À quên lấy lại camera đã. Còn khi mà mình ra tính tiền thì bà chị áo xanh dắt mình đến chỗ này. Bà nói là mình tự tính nha. Có làm thì mới có ăn. Ai rảnh đâu tính tiền cho. Nói chung là mình cứ quẹt là ok. Sau đó đút cái thẻ vào là xong. Quá dễ. Sẵn đây thì mình nói thẳng luôn. Mình là một người châu Á không tiêu thụ được sữa nha. Có khả năng là mình sẽ nói chuyện với nhà vệ sinh nữa. Nó loãng, nó mát lạnh. Bởi vì người ta nói sữa Hà Lan ngon là đúng thiệt. Cái này mình đâu có nhận được tiền quảng cáo ở đâu. Cái này là khen thiệt nha. Nhưng mà khoan, mình không có tiêu thụ được sữa. Thôi, ngon quá nhưng mà dừng lại. Ủa? Tiếp theo là phô mai. Một cái bịch như thế này lấy ra một đống luôn. Và có thể gỡ ra được. Thật sự là hồi đó đến giờ mình chưa bao giờ ăn phô mai thiệt hết á. Ok, bây giờ thì lần đầu ăn thử. Có lẽ là một miếng phô mách ngon chỉ có trên 7 chuột thôi.
không như kỳ vọng của mình cho lắm. Ăn nó chỉ kiểu như nó mặn mặn, béo béo thôi. Cái này có thêm tô cơm đó là tuyệt vời. Hình như mà nó hơi sai sai. Lẽ ra là mình sẽ không bao giờ làm điều này đâu. Nhưng thật sự là ngứa đầu quá, chịu không có nổi luôn á. Ok. Ui da, cái tường lạnh như vậy, liệu có ổn hay không đây? Ok. Nhìn cái bờ sông như thế này thì mình lại nhớ tuổi thơ coi hình sự là người ta đăng tin á là mỗi năm có khoảng 15.000 xe đạp bị rơi xuống sông. Lý do xe đạp bị quăng xuống sông thường là do trộm nè, hoặc người ta thích nghe thì người ta dục xuống thôi. Ví dụ xe cũ chẳng hạn. Ở cái chỗ mình đang đứng hiện tại á, có khá là nhiều xe đạp luôn. Và mình để ý là đa số đều phải khóa vô cái cột hết á. Nếu mà chỉ khóa bánh không á là sẽ bị người ta đạp xuống cái con kênh nha mọi người. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi kiểm chứng một cái cuối cùng. Đó chính là cối xay gió nha. Nhưng mà lại phải đi xa nữa rồi, nên bây giờ mình sẽ tua nhanh thời gian đến đó nha. Có vẻ là tivi không lừa chúng ta. Hà Lan có cối xay gió, và là cối xay gió thật luôn nha mọi người. Không phải là dựng lên cho vui đâu. Ngày xưa thì họ dùng tụi nó để dành ép bột, xay dầu, cưa gỗ và điều tiết nước nha. Mình đã đi nhiều nước châu Âu rồi, nhưng mình phải công nhận là Hà Lan có gió nhiều khủng khiếp luôn. Nên không phải ngẫu nhiên đây là đất nước có xay gió mọi người. Mình phải công nhận là Hà Lan làm du lịch tốt thiệt luôn á. Cứ mỗi khi đến chỗ nổi tiếng á là thấy toàn người châu Á không à. Y như thị trấn châu Á chứ không phải là thị trấn châu Âu nha. Mọi người à, trước khi đến Hà Lan á, mình cứ nghĩ cối xay gió nó chỉ làm việc của nó thôi. Nhưng không, cho đến khi mình tra Google, ví dụ như cái phía sau lưng của mình á là nó còn đang hoạt động nha. Còn ví dụ như dấu X đi, có nghĩa là đã dừng hoạt động. Dạng nghiêng khắp, hai cánh gần sát mặt đất là nhà có người qua đời. Khó hiểu cực kỳ luôn á. Nhưng tóm lại là nó không chỉ là cối xay gió, mà nó chính là gió xay cối nha. Phải công nhận là Hà Lan làm du lịch tốt thật sự luôn. Tại vì ở đây rất là nhiều người châu Á luôn. Họ phải lặn lội nửa vòng trái đất chỉ để được đến đây chụp hình thôi. Ok, thì mình cũng đú trên là một tấm luôn ha. Và sau bao nhiêu gian nan vất vả thì cuối cùng mình cũng tìm được con gái bà Lan nha. Đây. Ủa? Wow, mấy cái hồn này từ năm 1963 rồi. Và hiện tại là họ vẫn còn đang hoạt động nha. Cái này là phía sau nhà thôi. Chứ xa xa bên kia là một đống bò sữa. Rồi trước nhà thì họ kinh doanh phô mai, rồi sữa các kiểu. Đã đi đến Hà Lan mà không ghé bảo tàng Van Gogh thì hơi phí ha. Nếu bạn không biết hoặc là quên ổng là ai thì lên tranh nè. Vấn đề là khi còn sống thì ổng không được công nhận nha. Cả cuộc đời của ổng chỉ bán được một bức tranh duy nhất thôi à. Khi mà đến 37 tuổi thì ổng kết thúc cuộc đời mình ngoài cánh đồng. Cho đến khi chết thì người ta mới tôn ổng lên là huyền thoại. Dù sao thì bây giờ là người ta xếp hàng dài ngoài kia chỉ để được vào bảo tàng xem tranh của ổng thôi đó. Dù sao thì cũng là cái kết có hậu. Mọi người ơi, mình vừa mới biết luôn nha. Đó chính là Hà Lan có phố đèn đỏ. Đèn đỏ theo cái nghĩa không mấy trong sáng đâu. Và ở đó họ không có cho quay phim nha. Nên đó là lý do vì sao mình lại đứng ở đây quay. Kiểu như là hồi xưa thủy thủ Hà Lan á, họ đi xa bờ vời á, là các cô gái cầm cái lồng đèn màu đỏ đi leo thuyền đó. Cứ miễn là cái lồng đèn màu đỏ thì chắc chắn là cô gái đến từ phố đèn đỏ. Thật sự là mình muốn xem thử shipper ở đây á, giao hàng bằng cái gì á, nên mình quyết định là đặt một ly trà sữa để uống nha. Nếu mà đi bằng xe đạp thì hơi căng rồi nha. Chúng ta chờ xem. Hello. Ồ, đúng là xe đạp thiệt nè. Here my order. Yes. Anh ơi. Wow, nhìn giống y như là GrabFood ở Việt Nam vậy mọi người. Nhưng mà chạy xe đạp nha, uy tín. Trời má ơi, ổng bưng xe đạp leo cầu thang luôn. Rồi bây giờ thì chắc là ổng tiếp tục đi kiếm cơm ha. Một ly như thế này giá là 5,5 euro. Tiền ship là 5 euro cho 2,5 km. Tức là cứ mỗi 1 km á là ông kiếm được khoảng 2 euro là 60k. Wow. Tiệm này thì là người châu Á làm á, nên uống khá là giống trà chanh ở Việt Nam. Không có gì khác hết á. Cuộc vui nào thì cũng có lúc tàn. Bây giờ thì trở về Việt Nam thôi ha. Dù là nói chuyện với nhà vi sinh hơi nhiều á, nhưng mà nếu hỏi mình là nước nào mình muốn quay lại á thì chắc chắn là Hà Lan rồi. Cảnh đẹp và con người thân thiện nha mọi người. Hành trình mà mình về Việt Nam hiện tại sẽ rất là dài luôn á.
mình lại tiếp tục được ghé sân bay Dubai, nơi mà có khả năng là được Iran cho ăn tên lửa. Nên mình rất là hoang mang luôn, vì phải chờ đợi 5 đến 6 tiếng nữa mới được bay tiếp. Nên bây giờ thì vô khách sạn ngủ một giấc ha. Ngủ xong thì mình nhanh trí bắt cái taxi đi ăn sáng thử coi đồ ăn Dubai như thế nào. Cái gì mà bánh mì rồi thịt bằm, uống thêm một cái trà sữa gì đó rất là lạ luôn. Ơi ngon nha. Tranh thủ thì mình đi bộ ra ngoài bãi biển này luôn. Còn cái bãi biển này trông thì bình thường thôi, chứ phía bên kia là Iran đó mọi người. Và sau một hồi chờ đợi thì cuối cùng chuyến bay của mình đã đến, trở về Việt Nam thôi. Cuối cùng thì cũng tới nhà. Mà tính ra thì mình đã di chuyển khoảng tầm 26-27 tiếng thì mới về đến Việt Nam. Có lẽ là mình dừng cuộc chơi tại đây, mình để dành tiền cưới vợ nha. Nhưng mà nếu được các bạn ủng hộ nhiệt tình như là like, bình luận và đăng ký kênh thì mình sẽ cố gắng để dành tiền di chuyển tiếp nha. Còn bây giờ thì bye bye.